Phùng Thiệu Phong cuối cùng đã tiết lộ lý do thực sự khiến anh kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh khá bí, một lý do không phải vì danh tiếng, cũng không vì dư luận, mà xuất phát từ trái tim anh, từ sự thấu hiểu và tình cảm chân thật dành cho cô. Trong làng giải trí Hoa ngữ, những câu chuyện tình yêu thường bị soi xét dưới hàng triệu ánh đèn flash, bị mổ xẻ từng chi tiết nhỏ và đôi khi bị bóp méo thành những điều mà người trong cuộc chưa từng nói. Câu chuyện của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cũng không ngoại lệ. Họ từng là cặp đôi được ca ngợi là đẹp đôi nhất màn ảnh, nhưng cũng là những người khiến công chúng bối rối nhất vì sự bí ẩn trong từng bước đi của mối quan hệ, từ lúc công khai đến khi kết hôn, rồi ly hôn, mọi thứ đều diễn ra nhanh đến mức người ta không kịp tin vào mắt mình. Nhưng có một điều mà suốt nhiều năm Phùng Thiệu Phong chưa từng nói ra, lý do thật sự khiến anh quyết định kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh, và tại sao anh lại chọn giữ bí mật trong suốt thời gian đó. Ngày anh nói ra điều ấy, không phải trong một buổi họp báo long trọng, cũng không phải trong một chương trình giải trí đầy ánh đèn. Đó là khi anh tham gia một buổi tọa đàm nhỏ, nơi chỉ có vài người bạn thân và phóng viên thân thiết. Khi bị hỏi lại về cuộc hôn nhân năm ấy, Phùng Thiệu Phong mỉm cười trầm lặng, nụ cười của một người từng đi qua yêu thương, hạnh phúc rồi tổn thương sâu sắc. Anh nói chậm rãi, tôi kết hôn với cô ấy, không phải vì danh tiếng, không phải vì dư luận, càng không phải vì đứa trẻ, mà vì tôi sợ sẽ mất cô ấy mãi mãi. Câu nói ấy khiến không khí trong phòng im phăng phắc. Phùng Thiệu Phong, người đàn ông từng lịch lãm, từng nổi tiếng vì tính cách điềm đạm và có phần trầm tĩnh, giờ đây lại thừa nhận một điều rất con người, rất chân thành. Anh không phải là người toan tính trong tình yêu. Với Triệu Lệ Dĩnh, anh từng nhiều lần do dự, từng muốn giữ khoảng cách, nhưng cũng từng nhiều lần nhận ra rằng có những người, nếu không nắm tay ngay lúc này, sau này sẽ chẳng còn cơ hội. Phùng Thiệu Phong kể rằng, thời điểm họ quay chung phim Minh Lan Truyện, Triệu Lệ Dĩnh là một người sống khép kín, ít nói, tập trung hoàn toàn vào công việc. Anh đã bị cuốn hút bởi sự chăm chỉ ấy, không phải kiểu cuốn hút của một người đàn ông muốn chinh phục, mà là một cảm giác ngưỡng mộ pha lẫn thương xót. Anh từng chứng kiến cô ngồi lặng lẽ trong góc phim trường, ôm kịch bản đến khuya, đôi mắt đỏ hoe vì thiếu ngủ. Cô ấy nhỏ bé, nhưng sức chịu đựng lại lớn hơn bất kỳ ai tôi từng gặp. Anh nói, chính sự kiên cường đó khiến anh cảm phục, rồi dần nảy sinh tình cảm. Nhưng Phùng Thiệu Phong hiểu, Triệu Lệ Dĩnh là kiểu phụ nữ không dễ mở lòng, vì cô đã quá quen với việc tự mình vượt qua mọi sóng gió. Thời điểm họ công khai tình cảm, truyền thông và công chúng đều cho rằng đó là một cặp đôi chênh lệch, một người xuất thân ra thế châm anh thế Việt, một người đi lên từ nỗ lực và tài năng. Có người nói Phùng Thiệu Phong chỉ say nắng, có người bảo anh muốn tạo hiệu ứng truyền thông, nhưng sự thật lại khác ra. Thời điểm ấy, cả hai đều đang ở đỉnh cao sự nghiệp. Báo chí, mạng xã hội, người hâm mộ đều soi mói, đồn đoán. Có người nói Triệu Lệ Dĩnh không xứng với dòng họ Phùng danh giá, có người lại bảo Phùng Thiệu Phong chỉ đang đùa vui với một nữ diễn viên hạng A, nhưng anh không quan tâm. Khi một người đàn ông thật sự yêu, anh ta không quan tâm cô ấy đến từ đâu, chỉ sợ rằng cô ấy sẽ rời đi. Phùng Thiệu Phong kể, trong một lần cùng đoàn phim ra nước ngoài dự lễ trao giải, anh nhìn thấy Triệu Lệ Dĩnh ngồi lặng lẽ ở góc phòng, đang trả lời phỏng vấn bằng nụ cười gượng gạo. Sau đó, cô rút lui sớm, vì mệt. Anh đuổi theo, đưa cho cô một chiếc khăn và chai nước ấm. Cô cảm ơn, chỉ nói em quen rồi, không sao đâu. Chính câu em quen rồi ấy khiến tim anh thắt lại. Một người phụ nữ mạnh mẽ đến mức quen với cô đơn, đáng lẽ phải được ai đó yêu thương và che chở, và anh đã chọn làm người đó. Không có nhẫn kim cương, không có hoa hồng rực rỡ. Một buổi tối, trong căn nhà nhỏ ở Bắc Kinh, Phùng Thiệu Phong nấu cho cô một bữa ăn đơn giản, cá hấp, canh gừng và một đĩa rau xào. Anh nói khẽ, anh không biết phải cầu hôn như thế nào cho đúng, nhưng anh chỉ biết một điều, nếu bây giờ không giữ em lại, sau này có hối hận cũng không kịp. Triệu Lệ Dĩnh nhìn anh, ngạc nhiên, rồi cô cười. Cô không trả lời, chỉ gật đầu. Phùng Thiệu Phong chia sẻ, những tháng đầu sau khi kết hôn là khoảng thời gian anh hạnh phúc nhất đời. Cô vẫn như trước, thích ăn mì trứng buổi sáng, thích bật nhạc nhỏ trong bếp, thích ngồi bên cửa sổ đọc kịch bản. Anh thì lặng lẽ ngồi đối diện, nhìn cô mà lòng nhẹ nhõm lạ thường. Anh kể, mỗi khi cô ấy mỉm cười, tôi cảm thấy thế giới mình đang sống thật đáng giá. Hai người từng mơ về một mái nhà nhỏ có tiếng cười trẻ thơ, có những buổi sáng thức dậy bên nhau không cần son phấn hay ánh đèn sân khấu. Và rồi giấc mơ ấy thành hiện thực khi con trai họ chào đời. Thế là họ kết hôn, không rình rang, không váy cưới xa hoa. Một thông báo vỏn vẹn vài dòng đăng trên mạng xã hội khiến cả showbiz chấn động. Phùng Thiệu Phong từng thừa nhận, anh và Triệu Lệ Dĩnh từng chia tay một lần trước khi kết hôn. Cô ấy nói rằng chúng tôi không hợp, cô ấy sợ yêu tôi, vì sợ rằng tình cảm này sẽ khiến cô ấy đánh mất chính mình. Nhưng rồi, chính trong khoảng thời gian đó, anh nhận ra rằng anh không thể sống thiếu cô. Khi nhìn thấy cô đi dự sự kiện,
đứng mỉm cười trên thảm đỏ. Anh không cảm thấy vui mà là một nỗi trống rỗng kỳ lạ. Đó là lúc anh hiểu, tình yêu không phải là cảm xúc bốc đồng mà là sự chọn lựa để bước cùng nhau, bất chấp mọi khác biệt. Và rồi, trong một buổi chiều bình thường, khi cả hai đang ngồi trong xe sau một buổi ghi hình, Phùng Thiệu Phong đã nói câu khiến mọi thứ thay đổi mãi mãi: em đừng sợ, nếu em đồng ý, anh sẽ chịu trách nhiệm cả đời. Triệu Lệ Dĩnh không trả lời ngay, cô nhìn anh rất lâu, đôi mắt ngấn nước nhưng vẫn kiên định. Vài ngày sau, cô gửi cho anh một tin nhắn vỏn vẹn 2 chữ, được rồi, và đó là khởi đầu của một cuộc hôn nhân được giữ bí mật kỹ lưỡng, không ồn ào, không váy cưới xa hoa, không tiệc tùng lộng lẫy, chỉ có hai người và một lời hứa giản đơn. Lý do họ giấu kín việc kết hôn, Phùng Thiệu Phong chia sẻ, không phải vì muốn chơi trội hay giữ bí ẩn, mà vì anh muốn bảo vệ Triệu Lệ Dĩnh. Cô khi đó đang trong giai đoạn đỉnh cao sự nghiệp, vừa giành được danh tiếng sau nhiều năm nỗ lực. Anh sợ, nếu tin tức hôn nhân lan ra, công chúng sẽ không còn nhìn cô như một nghệ sĩ độc lập mà chỉ là vợ của Phùng Thiệu Phong. Cô ấy xứng đáng được nhìn nhận bằng chính năng lực của mình, chứ không phải qua danh nghĩa vợ ai đó. Anh nói, nhưng cuộc đời vốn không như những gì ta mong muốn. Sau khi kết hôn, sự chú ý của công chúng, những áp lực, những đồn đoán về đời tư khiến họ dần xa nhau. Phùng Thiệu Phong không giấu được cảm xúc tiếc nuối. Tôi từng nghĩ chỉ cần yêu nhau là đủ, nhưng hôn nhân cần nhiều hơn thế, cần thời gian, thấu hiểu và cả sự kiên nhẫn. Có lúc, tôi đã quá tự tin rằng mình có thể bảo vệ cô ấy khỏi dư luận, mà quên rằng cô ấy cần được lắng nghe và chia sẻ nhiều hơn. Khi được hỏi, nếu có cơ hội quay lại, anh có muốn thay đổi quyết định năm đó không? Phùng Thiệu Phong khẽ lắc đầu, không, vì cho dù kết quả thế nào, ít nhất tôi đã từng được sống những ngày tháng hạnh phúc nhất bên cô ấy. Đôi mắt anh ánh lên nỗi buồn pha lẫn sự dịu dàng. Người ta có thể nói họ tan vỡ, có thể bàn tán về lý do, nhưng chỉ những người trong cuộc mới hiểu, đằng sau 2 chữ bí mật năm ấy là một tình yêu chân thành, sâu đậm và rất thật. Và có lẽ, chính vì thế, khi nói về Triệu Lệ Dĩnh, anh luôn gọi cô bằng 2 từ đầy trân trọng: người khiến tôi thay đổi cách nhìn về tình yêu. Nếu bạn nghe kỹ câu chuyện ấy, bạn sẽ nhận ra rằng đôi khi bí mật không phải là để che giấu điều gì xấu, mà là cách người ta bảo vệ điều quý giá nhất của mình khỏi ánh nhìn khắc nghiệt của thế giới. Với Phùng Thiệu Phong, điều quý giá ấy từng mang tên Triệu Lệ Dĩnh.